Xin chào mừng các bạn đã đến với Have a Sleep, đi ngủ không? Một chương trình mà Thái Anh nói mình sẽ phỏng vấn những người ít chữ. Và hôm nay chúng ta có khách mời là nhóm No Sleep Section. Xin chào mừng No Sleep Section đã đến với Have a Sleep. Rất vui được khi tới chương trình này. Thì tụi em ăn gì chứ nhỉ? Dạ thôi, em lo rồi. Khi bắt đầu mỗi chương trình thì Thái Anh có hay hỏi khách mời của mình là giấc mơ lạ nhất mà các bạn từng mơ gần đây là cái gì? Giấc mơ lạ nhất mà em từng mơ gần đây là em mơ em bị đàn cù ăn thịt. Thì giấc mơ lạ nhất của em là em đi tham gia một cái chương trình nhái Have a Sip. Anh thấy tụi mình cũng thân với nhau nhỉ? Thì không biết là tụi mình gặp nhau như thế nào. Thì tụi em học chung cấp 3. Với lại năm đó tụi em được ba mẹ mỗi thằng mua cho cây guitar thùng. Nên là như mọi đứa trẻ khác mua guitar thì hồi đó tụi em mơ mộng làm rockstar. Nhưng mà tụi em không có ở nước Anh nên là tụi em bỏ ý định đó. Với lại lúc đó tụi em hay chơi nhạc cover, nhưng mà thấy nhạc cover chán quá nên là tụi em có ý định làm cái gì đó nguyên bản hơn bằng cách đạo nhạc Các bạn có xem gõ bút là một môn nghệ thuật không? Dạ không ạ. Các bạn học làm nhạc ở đâu nhỉ? Thì tất cả kiến thức tụi em từng học là ở Du học à? Các bạn học trường nào? Ở nước nào đấy? dạ không, YouTube. Thì ở đây có một câu hỏi là các bạn có thể lên mặt tranh quay MV không? Nhưng mà tuy nhiên mình thấy thì câu hỏi này hơi khó với các bạn, nên thôi mình bỏ qua nhé. Yeah. Alo. Về liền. Tiếp theo thì các bạn có thể miêu tả quá trình sản xuất video cũng như là làm nhạc của các bạn được không? Đầu tiên thì bọn em sẽ đi tìm ý tưởng cho video. Nó có thể tới từ những thứ random trên mạng, hoặc đơn giản là những thứ mà tụi em thích thôi. Đương nhiên video nào cũng cần kịch bản đúng không? Kể cả video này thì tụi em cũng phải đang viết kịch bản nè. Ý chính thì tụi em sẽ viết lên giấy cho có cảm giác quan trọng, rồi sau đó sẽ đưa lên phần mềm soạn thảo nào đó. Bởi vì giấy không có cần trên viết. Quá trình làm nhạc thì chỉ có mấy bước cơ bản như là tìm cảm hứng, sound design, lập cấu trúc, thu guitar, thêm trống, thêm bass, chỉnh âm lượng, cắt ghép, sửa cấu trúc, sửa chất âm, viết câu chuyện, viết lời, tập hát, sửa lời, thu vocal, hát lại, cắt ghép, tuôn giọng, compressor, reverb, OTT, chorus, flanger, panning, lọc tầm âm. Nghe đi nghe lại, sửa lỗi, hiệu ứng chi tiết, ý kiến chỉnh sửa. Tiếp tới là quá trình edit video. Edit video sẽ gồm những thứ cơ bản như là cắt ghép, chuyển cảnh, thêm hiệu ứng, ghép nhạc vô. Và em nghĩ là 2 bước quan trọng để đưa một video lên tới tầm cao mới là chỉnh màu và thêm hiệu ứng âm thanh. Tiếp theo là thử thách cho khách mời của chúng ta. Các bạn có thể chơi một pha đàn thật cháy, sau đó đập luôn cây đàn của các bạn được không?
Mày hư. Theo anh biết thì Đen với An là học IT đúng không? Còn Bíp thì học ngôn ngữ Anh. Vậy thì anh thắc mắc là nếu mà bọn em không làm nhạc thì bọn em làm gì? Không làm nhạc thì làm cái gì? Không làm nhạc thì làm gì? Hôm nay, Khoa đang ở một vùng quê và Khoa đang trên đường đi thăm một trong những danh lam thắng cảnh nổi tiếng nhất nơi đây. Clip này cũng hơi dài, tới 2 phút lận. Mong mọi người ở đây cùng Khoai và coi tới cuối clip nha. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai. Chào mừng mọi người đến với kênh Khoai Lang Mang. Thì mọi người có đoán được là Khoai đang ở Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đến với lại kênh Chuyện Ma Bíp Mập hen. Thì kênh của mình là kênh chuyên kể lại những câu chuyện ma từ các bạn ở khắp mọi nơi, trong nước cũng như là ngoài nước luôn, đã gửi lại cho mình. Thì có những bạn nào đó muốn gửi những câu chuyện ma cho mình để mình kể lại cho những bạn khác cùng nghe đó, thì có thể gửi về cái email của mình, đó chính là nosleepsection@gmail.com. Hoặc là các bạn có thể gửi về số Zalo của mình là số 0909 1009 9090 a. Hoặc là các bạn cũng có thể sử dụng phương án thứ ba, đó chính là gửi trực tiếp về fanpage của tụi mình, đó là nosleepsection. Thôi thì tụi mình đi vào câu chuyện đầu tiên của hôm nay luôn ha. Thì câu chuyện đầu tiên đến từ một bạn giấu tên. Thì bạn này có nói mình là giấu tên bạn này đi, bởi vì để bảo vệ quyền riêng tư của bạn ấy thì mình sẽ không nhắc tên của bạn này trong cái câu chuyện này ha. Thì bạn Thái An á có kể lại cho mình về một cái câu chuyện á nghe rất là rùng rợn và kinh dị. Đó là câu chuyện bạn ấy nhặt được một thanh sô-cô-la ở trong một nghĩa trang.
nhau các bạn, mình là Tao đi cốt dội. Hôm nay mình sẽ giúp các bạn làm một con game siêu cấp VIP Pro trong vòng 2 phút. Đầu tiên các bạn cần phải tạo một vài địa hình cho con game của chúng ta. Mình vào sprite square để tạo hình vuông hay là vào sprite circle để tạo hình tròn. Ok, và chỉ trong vòng 5 giây thì ta đã có một địa hình vô cùng độc đáo và nhiều quái đa dạng cho chúng ta chơi rồi. Quá là đơn giản đúng không nào? Tiếp theo ta cần một nhân vật, bạn có thể tự vẽ nhân vật của mình bằng các phần mềm có sẵn như là Excel, Word, Zalo hoặc là thuê họa sĩ. Ở đây mình sử dụng cô bé hoa khăn đỏ mà mình thích nhất. Để có thể làm cho nhân vật của chúng ta di chuyển thì ta phải viết script và dán vào cho nhân vật của chúng ta. Mình muốn khi ta bấm nút D thì nhân vật sẽ đi sang trái, A thì sẽ đi sang phải, thì ta chỉ cần sử dụng if else thôi. If input get key, key code A, transform position, vector bar chấm right. Ở đây mình sử dụng tốc độ di chuyển và time delta time. Như các bạn có thể thấy thì nhân vật của chúng ta đã có thể di chuyển sang phải rồi. Ta làm tương tự với nút D thì bây giờ nhân vật của chúng ta đã có thể đấm đao như đặt G, bay trên không và bắn tùm lum rồi. Video tới đây là hết rồi, hẹn các bạn ở video lần sau nha. Và tụi mình thực sự làm một con game cho video này. Tuy là con game nhỏ thôi nhưng tụi mình cũng mất đâu đó khoảng 6 tháng để hoàn thành. Tụi mình sẽ để link tải game miễn phí ở dưới phần mô tả video, nếu các bạn muốn chơi có thể tải về máy tính và trải nghiệm nha. Thì theo các bạn là điều khó khăn nhất mà các bạn từng gặp phải trong quá trình các bạn làm ra No Script Section là những cái gì? Điều khó khăn nhất hả? Điều khó khăn nhất khi mà tụi em làm cái này thì nó có nhiều lắm. Ví dụ như nhiều lúc tụi em làm khuya quá xong rồi tụi em bị bệnh, tụi em phải nhập viện nè, rồi không có tiền làm nè, rồi gì nữa. Nhất bị là mẹ chửi hả? Mẹ chửi kiểu gia đình tụi em cũng không ủng hộ mấy nên là ba đụng cũng căng. Em nghĩ là người nghệ sĩ thì phải chấp nhận khó khăn đó. Nhưng mà em nghĩ điều khó khăn mà cực nhất em nghĩ là khiến tụi em sống chết, tụi em đổ mồ hôi xô nước mắt, thì tụi em nghĩ là máy lạnh tụi em hư trong lúc tụi em thu âm. Buồn khổ. Tại nó nóng. Vâng, và đó là những chia sẻ hết sức là tuyệt vời đến từ khách mời của chúng ta ngày hôm nay, nhóm No Script Section. Xin cảm ơn Dan, xin cảm ơn An và xin cảm ơn Beef đã đến với Hypersleep ngày hôm nay. Và câu hỏi cuối cùng là không biết là dự định trong tương lai của nhóm là như thế nào? Dự định tiếp theo của No Script Section thì sau này tụi em sẽ ra nhiều loại content hơn, tụi em sẽ ra đúng hẹn hơn, không có đợi 7 tháng như video này. Dạ. Sắp tới chắc tầm tháng sau, nếu mà không có gì trục trặc thì bọn em sẽ ra một cái single kết hợp với nhạc phim và một cái EP đang trong quá trình thực hiện và sẽ ra trong vòng cuối năm nay. Mọi người nhớ đón xem